Hello, Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dư Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu kẹp tóc hình con cá sấu mini rất là cưng và cũng rất là lạ mắt. Đây, cá sấu thì mình thiết kế nó vừa vặn với chiếc kẹp. Nó sẽ có tổng chiều dài của con cá sấu này là 10 cm và cái phần kẹp của nó là 7 cm. Đó, thì vừa vặn với chiếc kẹp tóc là của chúng ta đó các bạn. Rồi thì để hoàn thành cái mẫu cá sấu mini này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những len và dụng cụ như sau. Len thì các bạn sẽ chọn cho mình là loại len Miu Cotton mắt đen loại 50g hoặc là 125g cũng được nha. Chúng ta sẽ chuẩn bị 3 tông màu xanh để mình làm kẹp tóc, một tông đen và một tông trắng, là 3 tông màu chủ đạo như vậy nha. Rồi thì sợi của chúng ta là sợi 20, cho nên là các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim móc cỡ 2.5mm thôi là được nha, chứ các bạn móc kim lớn quá là nó sẽ ra cái size cá sấu hơi lớn đó các bạn. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một chiếc kim khâu len, một chiếc kéo cắt len. Mắt thì mình chọn size cỡ 8mm nha, một cặp mắt 8mm như vậy. Phôi kẹp tóc các bạn sẽ chuẩn bị cho mình size là 6cm. Và chuẩn bị thêm cho mình 2 cái loại vải dạ, một màu đỏ và một màu đen để chúng ta hoàn thành cái phần kẹp tóc. Và một cái dụng cụ không thể thiếu nữa đó là cái súng bắn keo nha các bạn, để mình sẽ trang trí cho cái phần cá sấu nó được sinh động hơn. Thì toàn bộ những dụng cụ nguyên liệu kẹp tóc và phôi làm kẹp thì mình đều có bán ở shop, và mình để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào cái link để các bạn chọn mua những dụng cụ mình vừa giới thiệu để chúng ta học móc cái mẫu kẹp tóc cá sấu rất là lạ mắt ngộ nghĩnh nha các bạn. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học với Liệu nha. Đầu tiên chúng ta làm phần thân của cá sấu trước. Các bạn tạo cho mình một nút thắt, siết chặt lại và móc lên 13 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai một mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 đơn. Các bạn móc liên tiếp như vậy, mỗi chân móc một đơn cho đến chân gần cuối nha. Rồi mình sẽ móc liên tiếp như vậy là được 11 mũi đơn ở 11 chân móc ha. Rồi ở trong 12 này các bạn sẽ móc 3 mũi đơn vào chung một chân móc. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Xong 3 đơn quay qua bên trái này, các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình 10 mũi đơn. 10 mũi đơn ở 10 chân móc. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Rồi xong 10 mũi đơn ở 10 chân móc. Tới chân thứ 11 này các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào chung một chân. 1 2 và móc một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi đơn lúc nãy mình vừa tạo ở mép bên phải này, kéo lên hết qua là mình đã xong
hàng đầu tiên, bắt đầu lên hàng thứ hai, móc tiếp cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi các bạn sẽ móc liên tiếp 10 mũi đơn ở 10 chân móc. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ở cái góc bo mà 3 mũi đơn ở hàng dưới á, 3 mũi đơn vào chung một chân móc đó, thì các bạn sẽ móc 3 mũi đơn. Ở đây là mỗi chân móc này là 2 mũi đơn vào chung một chân móc nha. 1 cặp. Rồi đến chân thứ hai cũng 2 mũi đơn vào chung một chân móc. 2. Chân thứ ba 2 mũi đơn vào chung một chân móc luôn. Rồi từ cái đoạn này đến cái đoạn gần cuối này thì các bạn sẽ móc tiếp cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 chân móc cuối này chúng ta sẽ tăng mỗi chân móc là 2 mũi đơn nha. Rồi chân tiếp theo chúng ta cũng tăng 2 luôn. Và mình kết hàng lại bằng một mũi dời là xong hàng thứ hai. Đến hàng thứ ba các bạn móc lên một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ móc đều liên tiếp 3 chân móc là 3 mũi đơn. 1 2 3. Rồi 3 chân móc liên tiếp là 3 mũi đơn như vậy rồi thì các bạn sẽ móc lên cho mình là 5 mũi móc xích. 1 2 3 4 5. Lúc này thì bắt đầu mình tạo cái chân cho con cá sấu đó các bạn. Cách 1 2 3 đâm kim vào chân thứ tư này, một mũi dời. Đây, một mũi dời là chúng ta kéo lên qua luôn nha. Rồi móc lên 3 xích, 1 2 3, đâm kim vào tại cái lỗ mà chúng ta vừa móc mũi xích đó các bạn, cái lỗ của mũi móc thứ tư luôn nha. Đây chúng ta cũng kéo lên qua, móc một mũi dời, bắt đầu lên 3 xích, 1 2 3, móc tại cái chân đó luôn các bạn, 3 chân vào chung một chân nha. Rồi kéo lên qua móc một mũi dời luôn. Đó là mình đã tạo được 3 cái chân của con cá sấu rồi. Rồi ở đây có một cái chân móc thứ 5 này, chân móc mũi xích thứ 5 này, các bạn sẽ dời chân vào cái chân xích đó nha. Đó, khi mà dời chân vào chân xích này. Rồi tại cái chân mà 3 mũi 1 2 3 mũi đơn đó, các bạn dời thêm một chân móc nữa là chúng ta sẽ dời 2 chân móc cùng một lúc nha. Đây, xong được cái chân cá sấu, nó sẽ có 3 cái rìa ra như vậy nha. Rồi xong 2 mũi dời rồi, các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4 đơn, 5 đơn, 6 đơn. Đây, xong 6 đơn các bạn, cách nhau liên tiếp 6 mũi đơn như vậy nha. Bắt đầu chúng ta lên 1 2 3 4 5, cũng làm tương tự giống như chân bên này. Chúng ta cùng bỏ ra 3 mũi móc xích, đâm kim vào chân thứ tư, một mũi dời, móc lên 1 2 3 xích, đâm kim vào tại cái chân móc này, một mũi dời, móc lên tiếp 1 2 3 xích, đâm kim vào cái chân móc này, một mũi dời. Rồi tại cái chân móc của mũi móc xích thứ 5 này, đâm kim vào này, một mũi dời,
và đâm kim vào trong móc của mũi đơn này một mũi dời nữa. Xong rồi các bạn sẽ móc một mũi đơn, 2 mũi đơn, 3 mũi đơn, là mình tạo được 2 cái chân của con cá sấu rồi nha. Rồi cái cụm ở đây 1 2 3 4 ở đây thì các bạn sẽ móc liên tiếp cho mình là một đơn, một tăng, một tăng là 2 mũi móc đơn vào chung một chân đó các bạn. Rồi đến một đơn, một tăng, mình sẽ tăng tinh tiến so với hàng dưới đó các bạn ha. Hàng dưới chúng ta là có 3 cụm tăng thì hàng trên mình cũng tăng 3 cụm như vậy luôn. Rồi một đơn, một tăng, đó là chúng ta có một x một v lặp lại 3 lần cho cái cụm ở trên đầu này nha. Rồi bắt đầu chúng ta móc tiếp mũi đơn, một đơn, 2 đơn, 3 đơn. Mình sẽ móc làm sao cho nó đối xứng vào phía bên này để nó 4 cái chân nó phải cùng với nhau nha. Rồi thì tại vì cái mũi đơn của mình nó sẽ lệch vào hướng bên này á, cho nên bên này nó sẽ lệch một mũi, nó sẽ nhiều hơn một mũi đơn so với bên này. Thì chúng ta sẽ móc qua một mũi đơn nữa, là cách ở cái đoạn cong cong này là 4 mũi đơn nha. Rồi các bạn cũng tạo thêm cái cụm chân giống như bên này nữa ha. 4 5 đó, các bạn cũng tạo 5 xích và cũng tạo một cụm 3 dấu chân giống như bên này ha. Đây là mình đang móc cái phần thân cho nên là mình sẽ tạo chân của cá sấu ra luôn. Xong rồi các bạn cũng hạ xuống 2 mũi dời liên tiếp ở 2 chân móc như vậy. 1 dời, 2 dời. Rồi từ khoảng cách này cho đến khoảng cách tạo một cái chân nữa thì các bạn sẽ móc liên tiếp một mũi đơn tiếp theo cho mình nha. 1 2 3 4 5 6 mũi thì nó bị lệch một chân so với bên này, cho nên các bạn phải móc 7 mũi nha. Đó, các bạn nhớ là lúc khởi tạo đây là 3 mũi đơn, cách đây là 6 mũi đơn, cách lên đầu này là 3 mũi đơn, còn ở mép bên này á là 4 nè, 7 nè, nó sẽ lệch một mũi so với bên này nha. Rồi các bạn cũng tạo thêm một cụm chân móc, một cụm chân cá sấu nữa như vậy. 2 3 4 5. Rồi chúng ta sẽ móc tạo một cụm chân móc nữa nha. 1 2 3. 1 2 3. Rồi chúng ta sẽ hạ xuống 2 mũi dời liên tiếp. 1 dời, 2 dời và mình móc 3 mũi đơn vào 3 cái chân củi này. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Và mình sẽ móc một mũi dời ở cái mũi đơn đầu tiên này, kéo lên qua để chúng ta kết thúc vòng. Rồi là mình đã tạo xong cái phần thân cá sấu rồi đó các bạn. Cắt lên, siết chặt lại và giấu cái sợi len. Rồi các bạn sẽ cho nó xuống phía dưới. Cái thân của cá sấu á, các bạn sẽ xài cái mặt ngược nó lên phía trên nha, cái mặt thuận nó sẽ ấp xuống phía dưới để cho nó tạo cái thân cá sấu nó sần sù đó các bạn. Cho nên là cái phần thuận nó sẽ ấp xuống dưới nha. Rồi các bạn dùng kim khâu len để giấu cái đoạn chỉ thừa đi nhé. Đây, giấu cái đoạn chỉ thừa vào ở cái mặt thuận của con cá sấu như vậy ha, mặt ngược nó sẽ ấp lên như vậy. Mình sẽ móc đến cái miệng của con cá sấu nè, cái miệng trên của con cá sấu nha. Các bạn sẽ móc một nửa thôi so với phần dưới, tạo cho mình một nút thắt. Rồi móc lên 7 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7.
bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này một mũi đơn, rồi móc liên tiếp cho mình 5 mũi đơn ở 5 chân móc như vậy. 2 3 4 5, và tại cái chân cuối này thì các bạn cũng tăng 3 mũi đơn vào chung một chân. Rồi móc liên tiếp 5 mũi đơn ở 5 chân móc giống như mép bên phải nha. 1 2 3 4 5. Mình chỉ tăng ở một đầu này thôi, còn đầu cuối này mình không tăng ha, cho nên mình chỉ móc 5 mũi đơn liên tiếp như vậy thôi ha. Rồi mình cũng móc một mũi dời lên hàng thứ hai, chúng ta móc một mũi xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn. Luôn luôn cái góc này các bạn không tăng mũi nha. 5 mũi đơn liên tiếp. 2 3 4 5. Xong 5 mũi đơn liên tiếp rồi, chúng ta sẽ tăng ở 3 chân móc này, là mỗi chân móc các bạn móc 2 mũi đơn nha. 1 cụm tăng, 2 cụm tăng, 3 cụm tăng. Xong 3 cụm tăng rồi là chúng ta sẽ móc 5 mũi đơn liên tiếp ở 5 chân móc này. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn, 4 5, và mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Xong hàng thứ hai, chúng ta lên hàng thứ ba, móc một mũi đơn và móc liên tiếp, móc một mũi xích trước các bạn, sorry. Rồi móc 5 mũi đơn liên tiếp ở 5 chân móc tiếp. Rồi chúng ta lại tăng ở cái cụm này nhé. Lúc đầu là chúng ta tăng là 2 chân móc, 3 chân móc, thì bây giờ chúng ta cũng tăng tiếp 3 chân móc như vậy nha. Là tăng cái cụm là 1 2 1 2. Rồi lặp lại một lần nữa. 1 2. Đó, liên tiếp nhau 3 lần như vậy nha. Rồi ta móc 5 mũi đơn ở 5 chân móc cuối. 1 2 3 4 5. Mình cũng kết hàng lại các bạn. Cái mõm nó sẽ cong cong như vậy, còn cái phần đuôi ở sau này thì các bạn sẽ chừa cho mình cỡ 20 cm để mình dùng cái sợi này mình sẽ khâu nó vào trong thân nha. Rồi kết hàng lại, các bạn sẽ móc cho mình một mũi xích và kéo lên qua, siết chặt lại. Rồi, để cái phần mo như vậy ha. Con cá sấu là mình sẽ sử dụng cái phần ngược nó lên phía trên như vậy các bạn. Chúng ta móc tới phần đuôi. Phần đuôi các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 4 mũi đơn. 1 2 3 4. Rồi siết chặt cái vòng tròn lại. Xong 4 mũi đơn rồi, các bạn sẽ móc một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này. Dời kéo lên qua. Rồi đến vòng thứ hai các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, rồi móc vào 4 chân móc này, mỗi chân móc một mũi đơn. 1 2 3
4. Rồi tại đây các bạn sẽ lộn cái phần len bên phải ra bên ngoài trước rồi mình mới kết hàng nha, chứ mình kết hàng xong mình lộn nó rất khó, tại vì cái đuôi nó bé tí à. Đây mình kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này, nó rất là nhỏ cho nên các bạn phải để ý từng trong móc nha. Rồi đó, chút xíu vậy thôi các bạn. Rồi cắt cái sợi len ngắn này đi để mình lên hàng nó khỏi bị lộn nè. Bắt đầu lên hàng thứ 3, các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, chân thứ hai 2 mũi đơn vào chung một trong móc, là bắt đầu mình sẽ tăng cái đuôi từ từ lên đó các bạn. 2 mũi đơn vào chung một trong móc, chân thứ 3 móc một mũi đơn, chân thứ 4 móc 2 mũi đơn. Kết thúc hàng thứ 3 mình sẽ có 6 chân móc nha. Và chúng ta kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này. Lên hàng thứ 4 lên một mũi móc xích và móc đều 6 chân móc, mỗi chân móc một mũi đơn. Rồi các bạn nhớ móc đủ 6 chân nha, đừng bỏ sót ha. Rồi đến chân cuối cùng này chúng ta cũng kết hàng lại. Xong hàng thứ 4 nha. Lên hàng thứ 5 móc lên mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên một mũi đơn, chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ 3 2 mũi đơn vào chung một chân móc, chân thứ 4 một mũi đơn, chân thứ 5 một mũi đơn, chân thứ 6 2 mũi đơn vào chung một chân móc, và mình sẽ móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên này để kết hàng. Xong hàng thứ 5 mình sẽ có 8 chân móc nha. Lên hàng thứ 6 móc cho mình một mũi móc xích và móc đều mỗi chân móc một mũi đơn, là kết thúc hàng thứ 6. Mình có tổng là 8 mũi đơn ở 8 chân móc nha. 4 5 6 7 8. Xong 8 mũi đơn mình cũng kết hàng lại bằng một mũi dời, siết chặt lại kéo len qua, rồi móc lên cho mình một mũi móc xích nữa là mình đã xong phần đuôi. Cũng cắt cho mình một đoạn cỡ tầm 15 đến 20 cm để mình sẽ khâu vào phần thân nha. Đó, chiếc đuôi nó bé tí tẹo là thôi các bạn. Chúng ta móc đến phần mắt của cá sấu nha. Đầu tiên tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc vào trong vòng tròn này lên cho mình một mũi móc xích, móc 6 mũi đơn vào trong vòng tròn. 1 2 3 4 5 6. Siết chặt cái sợi len ngắn lại và móc một mũi dời vào trong móc đầu tiên này. Rồi lên hàng thứ 2 móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi hàng thứ 2 các bạn sẽ móc liên tiếp nhau là 6 chân móc, mỗi chân móc là 2 mũi đơn nha. Đó là chúng ta sẽ có hàng thứ 2 là 12 mũi đơn cho 6 chân móc.
Rồi mình kết hàng lại bằng một mũi dời này đó, và bẻ cái phần thuận ra, và con mắt của mình nó lên như vậy các bạn nha. Bắt đầu lên hàng thứ 3, móc cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên này một mũi đơn, và chúng ta sẽ móc đều là 12 chân móc là 12 mũi đơn nha, cho hàng thứ 3 như vậy. Và con mắt này thì mình phải móc chặt tay. Rồi đều liên tiếp cho 12 chân móc là 12 mũi đơn, chặt tay để con mắt này nó tạo thành một cái vòng tròn. Rồi kéo lên qua. Khi mình móc chặt tay á là cái phần mắt mình nó sẽ và nó tròn là như vậy ha. Rồi chúng ta cắt len nè, siết sợi len qua và kéo cái sợi len này xuống phía dưới cho nó vào bên trong. Đấy, tại trong móc luôn các bạn, sẽ cho nó vào bên trong này nha. Rồi bóp cho nó tròn tròn nhỏ nhỏ là như vậy các bạn. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 2 con mắt cùng công thức, cùng size như vậy nha. Bắt đầu tới cột phần mắt trong, phần này để tạo mắt lồi đó các bạn sẽ dùng sợi len màu trắng nha, cũng tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Móc lên một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này 5 mũi đơn thôi. 5 mũi đơn, nó sẽ nhỏ hơn con mắt ngoài chút xíu, một mũi đơn nha. 3 4 5, siết chặt lại và móc một mũi dời vào trong mắt đầu tiên như vậy luôn. Đây, công thức cơ mắt nhỏ nó sẽ nhỏ hơn mắt xanh chút xíu. Hàng thứ 2 các bạn sẽ móc 5 trong móc, mỗi trong móc là 2 mũi đơn nha. Là hàng thứ 2 mình sẽ có 10 mũi đơn. Nó nhỏ hơn con mắt xanh một mũi đơn, cho nên hàng thứ 2 nó sẽ có 10 thôi nha. Kẹp luôn cái sợi len thừa này vào trong móc để mình khỏi phải cắt len. Rồi kết hàng lại các bạn. Rồi xong rồi mình cắt len nè. Có mắt nhỏ mình chỉ móc 2 hàng thôi. Rồi mình cũng siết len như vậy và kéo sợi len qua. Rồi con mắt nhỏ này mình sẽ dùng ở cái phần ngược này, cho nên mình phải kéo sợi len xuống phía dưới này một lần nữa. Rồi cái đoạn len dư nè các bạn siết chặt lại, siết chặt lại nha, cho cái con mắt của mình nó sẽ tròn lại như vậy. Rồi chúng ta sẽ cắt mấy cái đoạn len thừa ở phía trên này đi, cắt sát vào luôn. Còn cái đoạn len phía dưới này các bạn sẽ cắt chừa lại một chút xíu thôi, cắt mà ngắn quá nó sẽ bị tuột vào, nhét vào bên trong này các bạn. Đó, mình sẽ sử dụng cái phần mà ra để làm con mắt lồi như vậy. Rồi chuẩn bị thêm cho mình là 2 con mắt lồi màu trắng như vậy cùng công thức nha. Xong rồi bắt đầu chúng ta trang trí nha. Trước khi trang trí thì các bạn sẽ cắt một đoạn len màu đen để chúng ta thêu 2 cái mũi của con cá sấu trước. Thì cái sợi len của mình nó hơi nhiều nè, thì các bạn sẽ tước lấy chừng 2 cọng thôi, 2 cọng ngắn ngắn thôi, chứ các bạn mà lấy nhiều á thì cái phần mũi của mình nó sẽ dày á các bạn. Đây 2 cọng nhỏ như vậy. Rồi chúng ta sẽ thêu nha. Nếu mà các bạn dùng sợi cô tông Việt Nam màu đen á, là các bạn sẽ thêu 2 sợi là được, mình khỏi tước. Đây mình sẽ thêu vào ở 2 cái vị trí này, cách ở giữa là 2 chân móc. Đó, các bạn sẽ thêu vào 2 cái vị trí hốc nó như vậy nha. Cái hốc mũi của nó sẽ nằm ở chính giữa của hàng cuối cùng nè. Đây hàng cuối và hàng thứ 3 các bạn sẽ đâm xéo chân lại. Rồi mình tạo được một hốc mắt. Cái bên đối diện này cách 2 chân móc các bạn nha. Bên đối diện này mình cũng tạo một cái hốc mắt tương tự như vậy nữa. Rồi cũng đâm chân móc vào.
kéo nó xuống. Rồi, siết chặt lại, rồi các bạn sẽ điều chỉnh chút xíu cho nó bằng hai cái mắt với nhau nha. Rồi chúng ta sẽ giấu sợi len vào phía sau này luôn. Rồi các bạn sẽ úp cái phần ngược nó lên phía trên và chúng ta sẽ bắt đầu khâu phần miệng trước vào vị trí này. Đó, các bạn phải để cái phần miệng trước nó bằng với hai cái miệng này nó phải bằng với nhau. Rồi chúng ta sẽ khâu nè, khâu tại vị trí này. Rồi từ cái đuôi các bạn sẽ khâu ở sau này, cái đuôi các bạn để sát vào đây. Đó, để sát chính giữa hai cái chân móc và chúng ta sẽ khâu lần lượt nó vào ngay ở sau đuôi này các bạn nha. Rồi chúng ta cùng khâu thế nào. Đến công đoạn trang trí của mắt, các bạn sẽ cho một ít keo vào trong cái lòng của mắt xanh này. Một ít thôi các bạn cho nhiều là nó sẽ bị tràn ra bên ngoài ấy nha. Rồi, ít như vậy thôi. Bắt đầu mình sẽ úp cái phần màu trắng này đẩy sát vô. Cái màu trắng này sẽ lọt lòng vô trong cái màu xanh đó luôn các bạn, tạo cái phần mắt lồi. Đẩy sát vô xong rồi chúng ta sẽ giữ chặt cho nó tròn lại, cho nên khô keo. Xong rồi bây giờ mình sẽ tới cái công đoạn là mình trang trí vô kẹp tóc nha. Đầu tiên là các bạn sẽ ướm thử vào đây. Rồi, các bạn sẽ ướm thử để các bạn cắt cho nó bằng với cái kẹp tóc của mình nha. Đó, đưa vừa vặn như vậy các bạn nha. Ướm thử vào đây là nó cũng vừa luôn nè. Rồi, các bạn sẽ cắt thêm cho mình một miếng vải dạ màu đỏ thì cũng tương tự cách cắt như vậy. Các bạn sẽ ướm thử cái miệng của cá sấu nè, rồi các bạn sẽ cắt cho nó vừa vào đây. Đây, vừa ở hàng móc thứ nhất và hàng móc thứ hai thôi nha. Đây, từ cái miệng của nó các bạn áp vào vừa với hàng móc thứ nhất và hàng móc thứ hai thôi. Để hàng móc thứ ba các bạn sẽ thêu phần răng cá sấu nha. Bắt đầu chúng ta cho một ít keo vào phần vải dạ màu đỏ để mình dán cái phần lưỡi của cá sấu trước. Rồi các bạn sẽ đưa thẳng vào, nhớ là đẩy sát vào luôn các bạn nha, để chừa ra một hàng móc ngoài cùng để chúng ta thêu lưỡi nè. Rồi cho khô keo chút xíu rồi bắt đầu mình thêu nhé các bạn. Bắt đầu chúng ta thêu nha,
lấy một đoạn chì trắng và gút cái phần đầu này cho chặt lại. Rồi mình sẽ đưa lên sát vào cái mí màu đỏ của cái lưỡi cá sấu đó các bạn, đưa sát vào, gút sợi len ha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ cho cái sợi len vòng qua cái kim khâu len này một lần nè, vòng qua một lần như vậy nè các bạn nha, để cái kim này vòng cái sợi len qua một vòng như vậy. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào chân kế tiếp này, đâm kim vào chân kế tiếp, đẩy cái kim xuống phía dưới, kéo sợi len xuống dưới, kéo sát lại. Rồi các bạn chỉnh cho nó nhô nhô cái phần răng nó lên, đó là chúng ta đã tạo xong một cái răng rồi nha. Rồi các bạn sẽ cắt khoảng tầm 2 đến 3 chân móc, mình lại tạo tiếp một cái răng nữa. Đó, đẩy sợi len lên rồi bắt đầu nè, cái kim khâu len nè các bạn sẽ vòng qua cái kim một vòng, rồi đâm tại cái vị trí cách đó một chân móc nha. Cái chân mà chúng ta lên cái sợi len này, chúng ta sẽ đâm qua cái chân kế bên nha các bạn, vòng cái sợi len qua kim, rồi chúng ta sẽ đâm cái kim qua cái chân kế bên này, rồi kéo cái sợi len xuống. Mình sẽ có được một cái răng thứ hai. Lúc kéo là các bạn kéo chậm chậm thôi, để cái răng, để cái phần len của mình này nó nhô cao lên. Đây, nó sẽ nhô cao lên là nó tạo được một cái răng nha. Đấy, các bạn sẽ lặp lại tương tự cho mình, cứ cách khoảng 2 đến 3 chân móc thì các bạn sẽ làm tiếp một cái răng như vậy nữa nha. Rồi, con cá sấu thì nó có tầm 4 đến 6 răng, thì các bạn sẽ phân bổ nó đều đều ra như vậy là được nha. Rồi, đó, cá sấu mini thì các bạn cỡ làm một răng ít ít như vậy thôi. Thêu xong cái răng cuối cùng rồi thì các bạn sẽ cho cái đoạn chỉ thừa nó xuống phía dưới này. Cái đoạn này lát nữa mình cũng dán cái vải dạ, cho nên các bạn chỉ cho nó xuống dưới rồi chúng ta kết lên lại thôi, chứ không cần phải giấu kỹ nha. Rồi để nó dài dài ra chút xíu, lát nữa mình dán vô trong cái vải dạ cũng được. Rồi, khi cái kẹp tóc của mình nó đã cố định vào trong cái miếng vải dạ như vậy rồi thì bắt đầu chúng ta sẽ dán nha. Đây, các bạn sẽ dán trực tiếp nó vào cái vị trí này cho mình chắc, thật chắc nha. Mình cho keo đều xung quanh cái miếng vải dạ này. Rồi bắt đầu các bạn sẽ canh chỉnh và áp vào trong cái con cá sấu nha. Phải canh cho thật là đều. Rồi canh đều như vậy rồi chúng ta giữ cho nó khô keo nha các bạn. Khi các bạn dán xong các bạn nhớ là canh 4 góc thôi, có chỗ nào còn sót thiếu keo thì các bạn sẽ điều chỉnh nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ kiểm tra lại lần nữa nè. Đó, bẻ kẹp ra bẻ kẹp lại thì coi có ổn chưa, là chúng ta đã hoàn thành xong cái con cá sấu mini mà để gắn lên kẹp tóc rất là cưng nè. Rồi các bạn thấy video này hay nhớ cho mình xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới. Nếu đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó thì các bạn cứ để lại bình luận, mình sẽ hướng dẫn các bạn móc hoàn thành xong cái mẫu kẹp tóc cá sấu mini như vậy nha. Rồi bye bye các bạn, chúc các bạn móc thành công. Nếu các bạn mới ghé kênh của Liễu lần đầu tiên thì nhớ ấn vào chuông đăng ký để theo dõi những video sắp ra trên kênh mới của Liễu nha. Bye bye.